Xin chào tất cả mọi người, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình và mình là Phạm Tăng Cường. Ngày hôm nay mình đang có mặt ở trong một ngôi chùa Việt Nam ở tại thủ đô Bangkok, Thái Lan. Và mục đích của tập vlog ngày hôm nay là mình đi tìm lại những cái dấu tích còn sót lại của thời vua Gia Long Nguyễn Ánh khi ông chạy sang Simla để thoát khỏi sự truy sát của quân Tây Sơn. Ngôi chùa của ngày hôm nay mình đang đứng đây thì nó rất là rộng. Phía bên này là gian chính điện thì người ta đang sửa chữa và trùng tu lại thì mình không có được vô. Và phía bên này thì người ta có một cái gian thờ. Ở đây người ta có những cái con sư tử đá nè, những cái con này được sắp xếp ở đây tại vì nó thuộc về cái chỗ mà đang trùng tu nên người ta tạm thời để đây. Và đi thẳng ra phía bên này ấy, thì cũng có một hai cái gian nữa nhưng mà người ta khóa cửa lại, người ta không cho vô và xe đậu ngồi trước rất là nhiều. Thì để dễ hình dung cho các bạn xem thử chùa Việt Nam ở tại Thái Lan nó có giống chùa ở mình không thì mình sẽ vô trong này, mình sẽ quay cho các bạn xem nhé. Sau khi vào tham quan một vòng thì mình có phát hiện những cái điều rất là lý thú. Thứ nhất là cái cách bố trí những cái tượng Phật ở trong ngôi chùa này cũng khác với cái chùa ở Việt Nam. Việt Nam mình thường bố trí theo cái chiều ngang 3 gian. Ví dụ gian ở giữa là Phật Thích Ca và hai bên là sẽ có là tượng của Bồ Tát. Thì cái không gian ở trong cái ngôi chùa này người ta bố trí theo cái chiều dọc, theo chiều bậc thang 1, 2, 3 dọc như thế này. Và cái cách người ta lễ Phật thì ở Việt Nam hoặc là một số chùa ở Thái Lan đa số như thế thì người ta đều quỳ hết, nhưng mà ở đây thì người ta ngồi trên một cái ghế nhựa và người ta đọc kinh hoặc là niệm Phật. Và một cái điều mà nữa mình rất ấn tượng đó là ở trên tường người ta có treo những cái nhà sư người Việt Nam và một cái cụ ông người An Nam. Tại sao mình biết người An Nam? Tại vì cứ trang phục của cụ là cụ mặc áo dài khăn đóng và trên ngực thì đeo những cái tấm huy chương mà thời pháp thuật rất là ấn tượng. Nếu các bạn biết cái nhân vật đó là ai thì hãy để lại dưới phần comment nhé. Mình cảm ơn rất là nhiều. Phía bên này là cái cổng vào của cái di tích chùa này. Đây. Ở trong cái khu này người ta có rất là nhiều chùa nhé. Đây là cái chính điện mà lúc nãy mình nói người ta đang tu bổ đấy. Đó, người ta quay rào lại. Đó, phía bên này người ta có mấy cái gọi là cái chùa đó, chùa nhỏ nhỏ thôi. Thì cái đường cái chỗ khu vực hồi nãy mình vào mình xem, mình quay cho các bạn xem là sẽ đi vào trong cái chỗ này này. Còn bên này phía bên tay phải thì người ta vẫn có một cái ngôi chùa nữa thì cũng vắng lắm, không có khách mấy. Đây, đi vào bên trong này thì nhìn bên ngoài cũng giống như những cái ngôi chùa ở Việt Nam mình. Thì trên mái người ta có những cái hình rồng này, cái mái cong cao ấy, rất là giống Việt Nam. Lúc nãy khi ở bên kia thì mình có hỏi về cái hình của ông Thượng Sư, tức là tên của chúa Nguyễn Ánh khi ông ở Simla. Thì cái anh ở trong chùa đó, ảnh nói là trước đây cũng có người tới đây hỏi rồi. Mình cũng khá là bất ngờ. Thì chắc là bạn nào đó ở Việt Nam sang các bạn hỏi, nhưng mà ảnh không biết nó ở đâu hết. Thì ảnh chỉ thấy trên mạng và ảnh show cái hình đó ra cho mình thôi. Đây là cái nhà Việt Nam. Vô đây thì hai mẹ con chủ quán nói tiếng Việt rất là giỏi. Cái nhà món Việt Nam mình nó khác với món Thái là
đó có phải có rau rau nè, rau sống rất là to á, thì mới gọi ra cái nhà hàng Việt Nam đó. Tại vì trong này xung quanh mình còn có vài bàn nữa người ta ngồi kế bên nên mình nói với cái âm lượng vừa phải thôi để tránh làm phiền người khác nhé. Thì mình có gọi một cái đĩa bánh cuốn này, mình sẽ review cho các bạn xem. Bánh cuốn này chấm nước mắm này. Order 300ครับ Vị rất là lạ. Đầu tiên là cái chén nước mắm này á, thì mình ăn nó có cái vị mặn hơn một xíu ngọt thôi, và vị nồng của hành này đó. Hành phi người ta phi dầu với lại hành mua thêm cho nó thơm. Đĩa này thì người ta có hành khô này, nhưng mà trong cái ruột này, cái ruột này nó hơi khác với cái bánh cuốn ở Việt Nam đó. Thì bánh cuốn ở Việt Nam ấy thì thường người ta cho thêm nấm mèo vô trong nữa, thì cái này chỉ có thịt băm với lại hành thôi. Ăn cái rau salad vô cho đỡ ngán này. Thì cái bánh cuốn ở đây nó khác với bánh cuốn Việt Nam. Thì theo mình đánh giá thì cái bánh ướt mà người ta cuốn ở ngoài á thì nó khô hơn, nó không có mềm và dẻo bằng Việt Nam đó. Và cái nhân ở bên trong á, nó cũng khác, nó chỉ có thịt băm và hành thôi. Ăn một cái vẻ rất là khác, rất là lạ đó. Cũng khá là ngon. Ngon quá. Cái món tiếp theo đây là bánh hỏi. Cái bánh hỏi đây là sẽ gồm có 2 cái lát thịt nướng, 3 lát thịt nướng này, thịt heo nướng, một cái chén nước chấm đó. Trong này là có dưa chua này, có đậu phụng trong này nữa. Đây, một cái dĩa dưa chua và một cái còn bún, nhưng mà bún ở đây mình thấy nó hơi khô, có thể đây là bún khô chứ không phải là bún tươi. Nước chấm được. Dạ được. Cái nước chấm này là ngon anh. Nó không quá ngọt, nó múc xíu đường, hơi mặn và có cái hành này rất là thơm. Em thích cái. Nhưng mà cái nhân anh, cái nhân bánh này nè, nó hơi khác ở Việt Nam xíu. Khác chứ. Nó hơi khác ở Việt Nam xíu, anh biết sao khác gì không? Ở trong này nó có nấm mèo, ở Việt Nam nó có nấm mèo, còn anh thì có thịt băm với hành thôi. Ăn cũng rất là ngon anh. Cảm ơn. Dạ cảm ơn anh. Cái này gói lấy rau. Cái này là lấy rồi. Trời ơi, em từ xưa giờ em ít khi ăn cái kiểu này lắm. Dạ cảm ơn anh. Anh chủ ta nói là cái này là gói, lâu ngày không ăn nó quanh. Bỏ bún vào này. Bỏ thịt. Ok. Bây giờ chấm nước chấm nè.
cái này nè nó lại chua hơn, như nó có dưa chua ở trong. Đúng rồi, do mình ăn với cái này nữa. Cái này nó chua. Chua đúng không? Nói chung là đồ ăn ở đây ok, khá là ngon. Người Thái họ thích ăn đồ Việt Nam mình lắm, nên vô đây á là mình thấy toàn là thực khách là người Thái. Và có một số nhà hàng Việt Nam mình trước đây mình tới ở tại Bangkok á, thì mình cũng thấy là toàn người Thái vô ăn à, còn người Việt Nam mình ít ăn. Thường thì người ta về Việt Nam ăn cho nó ngon hơn. Lúc thanh toán tiền thì mình có hỏi cái cô chủ quán là cô là sinh ra Việt Nam hay là sinh ra Thái Lan mà nói tiếng Việt giỏi thế. Thì cô nói là cô sinh ra ở đây, tức là Thái Lan. Thì cô nói là ngay chỗ này á, đây là cái xóm này là xóm Việt Nam hết, rất là tuyệt vời. Đây, ngôi kia là cái con đường chính mà cái anh này anh mới chạy vào đấy, thì sẽ đi vào trong này. Đó, nguyên một cái xóm này là toàn là người Việt Nam không. Đây là cái con đường chính này, đây là cái lối vào quán ăn Việt hồi nãy. Thì ngay chỗ cái góc ngã tư này cũng có một cái quán Việt Nam này, rất là nhiều hàng quán ha. Sau khi thua quân Tây Sơn ở trong trận Rạch Cầm Sổ Mút thì chúa Nguyễn Ánh quay trở lại Simla. Thì lúc này vua Sim là Rama I đang bận bịu đánh nhau với quân Miến Điện đang xâm lược. Thì sức mạnh của quân Miến Điện lúc đó đang là số 1 ở tại khu vực Đông Nam Á. Thì mình sẽ nói một chút họ mạnh như thế nào. Thì quân Miến Điện lúc đó là trước đó đã chiếm được toàn bộ cái đất nước của Thái Lan và 4 lần đánh thắng quân Thanh. Đó, và buộc quân Thanh phải nấu Đại Bác, phải đổ xuống sông rồi mới được cho về. Thì các bạn thấy sức mạnh của họ có kinh khủng như thế nào. Thì nên với cái tình hình đó thì chúa Nguyễn Ánh mới suy nghĩ là thôi mình về Việt Nam. Thì khi mà ông về thì ông để lại khoảng là 2.000 người trong cái đoàn tùy tùng của mình. Và những cái người này đa số là người ta sinh sống ở khu vực ở Bangkok. Thì bây giờ mình có một cái làng gọi là Soi Samsen Sip Sam, tức là cái đường Samsen số 13. Thì ở phía trước đây là cái đường Samsen là đường chính, và có những cái đường nhánh xương cá. Thì có Samsen 9, 11, 13. Thì là người Việt của mình là sẽ ở con đường là Samsen số 13. Lúc nãy ngồi trong quán cà phê thì trời đổ mưa rất là to, bây giờ trời đã tạnh rồi. Thì phía sau lưng mình đây là cái nhà thờ Đức Mẹ ở trong ngôi làng Samsen, một ngôi làng của người Việt Nam mình. Thì hiện tại cái nhà thờ này thì người ta đóng cửa, khoảng 5 giờ chiều thì người ta mới mở cửa ra để người ta làm lễ, tại vì hôm nay là Chủ nhật. Thì khi trưa lúc mình sang ấy thì mình thấy người ta có mở cửa nhưng mà mình lại không có vào. Đây, có cái dãy ghế ngoài này này. Nếu tại Chanthaburi thì mình có một cái nhà thờ là Đức Mẹ Vô Nhiễm Nguyên Tội của người Việt Nam xây dựng, là nhà thờ lớn nhất và đẹp nhất ở Thái Lan. Thì cái nhà thờ Đức Mẹ ở tại Bangkok này thì đây cũng là một cái nhà thờ có lịch sử lâu đời nhất ở tại Thái Lan luôn. Thì về lịch sử cái nhà thờ này thì trước đây trước khi người Việt Nam sang tới đây thì nhà thờ này đã có rồi. Nhưng mà vào năm 1832 thì dưới cái sắc lệnh cấm đạo tôn giáo của vua Minh Mạng thì người Việt sang Thái Lan rất là nhiều. Thì vào năm 1832 thì người ta đã đập và xây lại, và sau đó cũng đã tu bổ lại cũng vài lần nữa để cho có cái chỗ mà sinh hoạt cho cộng đồng Công giáo của người Việt Nam. Đối với vlog lần này thì từ lâu mình đã ấp ủ làm một cái chuyến đi tìm lại những cái di tích của thời vua Gia Long và khám phá cái nét sinh hoạt của cộng đồng người Việt Nam ở tại Bangkok. Nhưng mà trước đây thì kiến thức của mình chưa có đủ, mình phải bỏ thời gian ra mình sưu tầm những cái tài liệu và chấp nối lại, tại vì rất là nhiều cái thông tin nó không được cái trùng khớp với nhau, thì mình phải chọn lọc rồi sâu chuỗi với nó với nhau thành một cách là thật là logic. Thì mình có viết thêm một cái blog về cái chuyến đi này, thì mình có để link ở trong phần mô tả. Bạn nào muốn xem đầy đủ thì có thể vô đó đọc lại nhé. Cảm ơn các bạn đã xem vlog tới đây. Hãy nhớ bấm like và ấn nút đăng ký kênh. Hẹn gặp lại các bạn trong những vlog tiếp theo. Bye bye.